chào các bạn. Hôm nay chúng ta rất vui được gặp nhau ở cái giảng đường của trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh. Và tôi được phân công giảng cái môn luật lao động này theo cái phân công của khoa luật dân sự. Rồi hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về những cái mục tiêu cơ bản cũng như khái quát môn học luật lao động. Và sau đó thì chúng ta sẽ đi vào cái chương đầu tiên của môn luật lao động này. Đầu tiên tôi xin mời các bạn theo dõi cái giới thiệu sơ khái quát về môn học luật lao động của chúng ta ở đây. Thứ nhất, về cái tính chất và vai trò của môn luật lao động thì các bạn biết rằng là gì? Quan hệ lao động là một cái quan hệ rất là cơ bản trong nền kinh tế của chúng ta. Cho nên cái môn học luật lao động nó cũng được xác định là một cái môn tính chất bắt buộc đối với cái sinh viên cử nhân luật, chính quy hoặc hệ tài chức. Và vai trò của môn học này thì các bạn có thể thấy rằng là gì? Nó sẽ giúp cho cái người học, kể cả sinh viên chính quy hay là vừa làm hoặc là văn bằng 2 vân vân, có được cái kiến thức về cái pháp luật lao động cũng như là cái kỹ năng của mình sau này tự bảo vệ lấy cái quyền lợi ích của mình trong cái quan hệ với cái người sử dụng lao động. Những cái môn học tiên quyết mà sinh viên cần phải đáp ứng trước khi bắt đầu môn luật lao động này, đó là lý luận chung về nhà nước và pháp luật. Đây là cái môn mà các bạn đã được tiếp cận trong cái khóa học đầu tiên, học kỳ đầu tiên. Môn học thứ hai là môn luật dân sự, môn học thứ ba là luật hành chính và kế tiếp là môn chủ thể kinh doanh. Tại vì trong cái môn học này chúng ta sẽ có những cái vấn đề mà so sánh giữa luật dân sự với luật hành chính hay cái chủ thể kinh doanh một tí. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về cái kết cấu môn học này. Môn học này nó bao gồm các cái chương như sau. Chương thứ nhất là chúng ta sẽ nói về khái quát luật lao động Việt Nam. Chương thứ hai là quan hệ pháp luật lao động. Chương thứ ba là việc làm học nghề. Và chương thứ tư là về hợp đồng lao động. Đây là cái chương trọng tâm của cả cái chương trình chúng ta. Tiếp theo đó là cái chương về công đoàn và thỏa ước lao động tập thể. Thì đây là cái chương nó mang tính đặc thù nhất so với các chương còn lại, tại vì nó được gọi là cái quan hệ lao động mang tính tập thể. Tiếp theo là cái chương về thời giờ làm việc và thời giờ nghỉ ngơi. Và sau đó là cái vấn đề tiền lương. Hai cái chương này nó có mối liên hệ rất là mật thiết với nhau. Cho nên khi mà nghiên cứu thì sinh viên các bạn phải đặt nó trong mối liên hệ tương quan với nhau thì chúng ta mới có thể tư vấn triệt để các vấn đề về tiền lương làm thêm giờ chẳng hạn. Chương thứ 8 sẽ là cái chương về kỷ luật lao động và trách nhiệm vật chất. Và cái chương cuối cùng là cái chương về tranh chấp và giải quyết tranh chấp lao động đình công. Thì trong cái chương này chúng ta sẽ có những cái kiến thức để đánh giá một cái hiện tượng ngừng việc tập thể và một cái hiện tượng đình công trong nền kinh tế nó có bản chất như thế nào và cái cơ chế giải quyết nó ra làm sao. Thì đó là cái kết cấu của môn học. Tiếp theo về mục tiêu môn học thì mục tiêu môn học luật lao động nó cũng giống như các cái môn học khác. Ở đây nó cũng bao gồm 4 cái mục tiêu cơ bản. Thứ nhất là mục tiêu về nhận thức. Mục tiêu về nhận thức ở cấp độ cử nhân thì các bạn phải nêu được hoặc trình bày được một cái vấn đề pháp lý nào đó, một vấn đề lý luận nào đó. Ở cái cấp độ cao hơn, mục tiêu nhận thức cao hơn thì các bạn phải bình luận đánh giá được một cái hiện tượng pháp lý nào đó. Tôi lấy ví dụ, bạn phải bình luận được vì sao lao động Trung Quốc vào Việt Nam làm việc rất là đông như vậy. Mặc dù luật quy định là chuyên gia nhưng mà cái người lao động Trung Quốc vào Việt Nam làm việc chiếm tỷ lệ không nhỏ là ở cái trình độ lao động phổ thông. Về mục tiêu kỹ năng thì nó sẽ trang bị cho các bạn các cái kỹ năng về tư vấn, giải quyết cái tranh chấp luật lao động theo cái cơ chế hòa giải bởi hòa giải viên lao động hoặc cơ chế trọng tài bởi cái tòa án. Về mục tiêu thái độ thì môn học này qua quá trình truyền đạt tương tác giữa chúng ta với nhau thì các bạn sẽ được trang bị cái kỹ năng là chúng ta phải tích cực trong vấn đề tìm hiểu luật lao động và chúng ta có thể là gì? Tuyên truyền phổ biến luật lao động cho cái người dân của chúng ta xung quanh. Và các cái mục tiêu khác là các mục tiêu ví dụ làm việc nhóm, phản biện. Tại vì trong môn học chúng ta sẽ có những cái buổi làm việc nhóm và thảo luận. Thì đó là 4 cái mục tiêu cơ bản của môn luận này. Bây giờ để bắt đầu thì chúng ta sẽ vào cái chương đầu tiên, cái chương 1 với cái tên gọi là khái quát về pháp luật lao động Việt Nam. Thì trong chương này giáo viên phụ trách sẽ là thạc sĩ giảng viên chính Bùi Thị Kim Ngân và tôi thạc sĩ Đoàn Công Yên, tổ bộ môn luật lao động thuộc khoa luật dân sự Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh. Thì trong cái chương này các bạn sẽ thấy nội dung chính của chương nó sẽ bao gồm 3 cái nội dung lớn. Nội dung thứ nhất là khái niệm luật lao động Việt Nam. Thì đây là nội dung trọng tâm của cái chương này và chúng tôi thường đòi hỏi người học ở các bạn một cái mục tiêu là phải nắm cho được rõ ràng chính xác các cái đối tượng điều chỉnh của luật lao động Việt Nam
Trên cơ sở đó có thể so sánh với các cái quan hệ lao động mang tính chất tương tự khác. Nội dung thứ hai là các nguyên tắc cơ bản của luật lao động Việt Nam, và nội dung còn lại là sơ lược về lịch sử luật lao động Việt Nam từ cách mạng tháng 8 đến nay. Thì trong này quá trình giảng dạy thì các bạn sẽ có những nội dung chúng ta sẽ tự nghiên cứu ở nhà. Tôi lấy ví dụ, có thể là chúng ta sẽ tự nghiên cứu thêm cái phần lịch sử luật lao động Việt Nam. Thì đó là kết cấu của cái chương 1 này. Về tài liệu học tập, đầu tiên tôi xin giới thiệu cái tài liệu giáo trình của Trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh. Thì trong cái giáo trình này các bạn có thể đọc từ trang 10 đến trang 84 của giáo trình Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó, để cho kiến thức chúng ta nó rộng mở hơn thì các bạn có thể đọc thêm giáo trình của Đại học Luật Hà Nội, giáo trình của Đại học Cần Thơ, vân vân. Về văn bản pháp luật thì một cái tài liệu bắt buộc mà chúng ta phải sử dụng đó là cái Bộ luật Lao động năm 2012 và các văn bản hướng dẫn của bộ luật này. Tiếp theo là chúng ta sẽ nói tới luật viên chức và luật cán bộ công chức, và cuối cùng là Bộ luật dân sự năm 2015. Thì hai cái văn bản luật viên chức và Bộ luật dân sự để làm cái gì? Để chúng ta có góc nhìn so sánh, đối chiếu với Bộ luật Lao động cho nó đầy đủ hơn. Xin mời các bạn chúng ta vào cái nội dung đầu tiên của cái chương 1, mục 1 La Mã là khái niệm luật lao động Việt Nam. Thì trong mục 1 La Mã này chúng ta sẽ có tất cả hai cái nội dung lớn. Nội dung thứ nhất là cái đối tượng điều chỉnh của pháp luật lao động Việt Nam, và nội dung thứ hai là cái phương pháp điều chỉnh của luật lao động Việt Nam. Sở dĩ chúng ta tiếp cận hai cái phạm trù này tại vì để đưa ra cái khái niệm của một ngành luật nào đó thì bắt buộc chúng ta phải giải quyết câu hỏi đối tượng điều chỉnh của luật lao động Việt Nam là gì và phương pháp điều chỉnh của luật lao động Việt Nam là gì, thì chúng ta mới đưa được khái niệm luật lao động Việt Nam. Thì đối tượng điều chỉnh của một ngành luật thì các bạn đã biết rồi, đó là các quan hệ xã hội mang tính chất phổ biến và được các quy phạm pháp luật của một ngành luật nào đó điều chỉnh, thì nó sẽ trở thành cái đối tượng điều chỉnh của cái ngành luật đó. Thì ở đây các bạn sẽ thấy thế này, nếu mà chúng ta tiếp cận cái thuật ngữ quan hệ lao động theo nghĩa rộng là quan hệ giữa một cá nhân với cá nhân hoặc giữa một cá nhân với một tổ chức trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh, đúng không? Thế thì chúng ta sẽ thấy nó xuất hiện rất là nhiều loại quan hệ lao động như trên màn hình các bạn đang theo dõi. Nó có thể là quan hệ lao động của cán bộ công chức, hoặc quan hệ lao động của viên chức nhà nước như tôi ở đây, hay là quan hệ lao động của những người làm công ăn lương, của những người làm công theo bộ luật dân sự, vân vân. Rất là nhiều loại như vậy. Thì ở cái tư duy về mặt pháp luật thì các bạn sẽ phán đoán một điều chắc chắn rằng là gì? Bộ luật lao động, hay nói cách khác, pháp luật lao động nó sẽ không điều chỉnh tất cả các loại quan hệ lao động này, mà mỗi cái quan hệ như vậy nó sẽ được phân về cho các cái ngành luật điều chỉnh. Tôi lấy ví dụ, các bạn đều biết quan hệ lao động của cán bộ công chức sẽ do luật cán bộ công chức điều chỉnh, và nói rộng hơn là cái ngành luật hành chính, được chưa? Cho nên trong cái thiết kế chương trình chúng tôi có đưa ra một cái nội dung đầu tiên dẫn nhập, đó là cái nội dung mục 1.1 các loại quan hệ lao động cơ bản trong nền kinh tế thị trường. Cái mục tiêu của chúng ta ở cái nội dung mục 1.1 này để làm cái gì? Chúng ta sẽ giải quyết câu hỏi thứ nhất, cái quan hệ lao động đó nó có đặc điểm như thế nào? Thì đây chúng ta vừa phải nhớ lại kiến thức cũ một tí. Cái câu hỏi thứ hai là chúng ta trả lời là cái quan hệ lao động đó nó sẽ được điều chỉnh bởi luật nào, và nó có được điều chỉnh bởi cái Bộ luật Lao động 2012 hay không. Và kết thúc ở nội dung mục 1.1 chúng ta sẽ sơ kết lại, chúng ta sẽ tóm lại luật lao động Việt Nam điều chỉnh cái quan hệ lao động nào và nó sẽ không điều chỉnh quan hệ lao động nào. Thì đó là cái mục tiêu và cái ý đồ của chúng tôi khi đưa ra nội dung mục 1.1. Như vậy cấp chúng ta sẽ vào nghiên cứu nội dung thứ nhất, A nhỏ, quan hệ lao động của viên chức nhà nước. Ở đây tôi xin giải thích, tôi chỉ chọn đối tượng là viên chức nhà nước, tôi không trình bày cán bộ công chức. Tại vì ở góc nhìn của tôi nghiên cứu và thực tế, tôi thấy rằng là gì? Quan hệ lao động của viên chức nhà nước nó có rất là nhiều điểm giống và nó gây nhầm lẫn với cái quan hệ lao động làm công ăn lương, làm việc theo hợp đồng lao động. Cho nên tôi chọn cái này để chúng ta phân tích, tập trung nó lại. Thì ở đây các bạn đang nhìn thấy cái quan hệ lao động của viên chức nhà nước như trên màn hình. Một bên cái chủ thể là viên chức nhà nước theo điều 2 của luật viên chức. Một bên còn lại là một cái chủ thể, là một cái tổ chức có tên gọi là đơn vị hành chính sự nghiệp công lập. Cái này các bạn đã được tiếp cận trong cái môn luật hành chính rồi. Thế bây giờ tôi rất là mong nhận được câu trả lời từ phía các bạn. Vậy theo các bạn, ai là viên chức nhà nước theo quy định của pháp luật hiện hành Việt Nam chúng ta? Xin mời các bạn.
Xin mời bạn. Thưa thầy, theo em viên chức là những người làm việc trong các cơ quan nhà nước, ví dụ như là làm việc trong Ủy ban Nhân dân hay là Hội đồng Nhân dân. Ủy ban Nhân dân, Hội đồng Nhân dân. Rồi, xin cảm ơn em. Bạn nào có ý kiến bổ sung không nhỉ? Xin mời. Xin mời các bạn. Dạ thưa thầy, em xin bổ sung ý kiến của bạn là viên chức là những người làm việc trong những đơn vị hành chính sự nghiệp công lập. Xin cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Thế ở đây chúng ta quay lại câu trả lời của bạn đầu tiên. Bạn nói rằng là gì? Viên chức nhà nước là những người làm việc trong các cơ quan nhà nước, ví dụ như Ủy ban Nhân dân, Hội đồng Nhân dân. Thì có lẽ ở đây là câu trả lời mà các bạn đã nhầm sang cái chủ thể là gì? Công chức, cán bộ công chức. Còn câu trả lời thứ hai thì bạn trả lời là gì? Viên chức là những người làm việc trong cái đơn vị hành chính sự nghiệp công lập. Thì ở đây bạn đã phát biểu chính xác cái quy định trong cái điều 2 của luật viên chức năm 2010 của chúng ta. Viên chức là những người làm việc trong đơn vị sự nghiệp công lập. Và tất nhiên nó còn những cái dấu hiệu khác là công dân Việt Nam được tuyển dụng theo vị trí việc làm, vân vân, và các cái dấu hiệu khác để các bạn về chúng ta theo dõi dùm. Thế đây các bạn có thể thấy một cái ví dụ về cái loại quan hệ lao động này. Đó là cái trường hợp giữa tôi là ông Đoàn Công Yên và cái chủ thể còn lại trong quan hệ này chính là Trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh. Thì tôi cũng là người lao động, nhưng về địa vị pháp lý trong cái bối cảnh này, trong thời điểm này, tôi là viên chức nhà nước. Trường Đại học Luật cũng giống như những người sử dụng lao động khác, nhưng xét về mặt địa vị pháp lý thì Trường Đại học Luật nó khác chuyên nghiệp vì nó là đơn vị hành chính sự nghiệp công lập. Được chưa các bạn? Thì đó là một cái ví dụ để chúng ta chứng minh cho cái loại quan hệ lao động này. Thế bây giờ chúng ta cũng phải nhớ lại và chúng ta nghiên cứu lại xem nè, cái đặc điểm của cái quan hệ lao động này nó có những đặc điểm cơ bản nào. Tất nhiên ở đây chúng ta sẽ nói những cái đặc điểm gần gũi với cái quan hệ lao động của chúng ta. Thế ở đây các bạn thấy cái đặc điểm của cái quan hệ lao động của viên chức nhà nước thì người ta nói là gì? Quyền và nghĩa vụ của các bên nó được xác lập bởi cái hợp đồng làm việc. Thế thì bạn Sương có thể cho lớp chúng ta biết rằng là gì? Trước khi ký hợp đồng làm việc đó, các bên đã trải qua quá trình từ thủ tục như thế nào được không bạn Sương nhỉ? Dạ thưa thầy, là em xin trả lời câu hỏi của thầy là để mà một viên chức sau khi ký hợp đồng làm việc thì trước tiên là sẽ tham gia ứng tuyển qua kỳ thi xét tuyển. Khi mà có kết quả đậu thì sẽ là qua khoảng là 12 tháng tập sự. Và sau khi 12 tháng tập sự nếu mà được chấp nhận thì là sẽ được bắt đầu ký hợp đồng làm việc với người sử dụng lao động. Xin cảm ơn bạn Sương rất là nhiều. Thế thì theo quy định của luật viên chức chúng ta thấy nó có hai cái cơ chế, một là thi tuyển, hai là một số người là gì được xét tuyển. Và sau quá trình tập sự như bạn Sương nói 12 tháng hoặc tối đa là 24 tháng theo cái luật viên chức thì người lao động là viên chức sẽ được ký hợp đồng làm việc. Thì đó là cái dấu hiệu rất là quan trọng để chúng ta phân biệt với những cái quan hệ lao động khác. Những đặc điểm còn lại trong quan hệ này các bạn thấy về mặt bản chất của nó là một quan hệ hành chính. Về cái phương pháp điều chỉnh của nó là cái phương pháp mệnh lệnh, tức là quyền y và phục tùng. Thế dựa trên hai đặc điểm này chắc có lẽ là tôi có một câu hỏi dành cho các bạn ở đây. Vậy thì chúng ta nói bản chất của nó là một quan hệ hành chính. Vậy thì người lao động là viên chức như tôi có được tự do thỏa thuận lương 30 triệu đồng, 20 triệu hay không? Xin mời bạn nha. Như thầy là viên chức như thầy thì không được thỏa thuận về lương nha. Rồi, cảm ơn bạn rất là nhiều. Thế thì ở đây tôi xin bổ sung câu trả lời của bạn ở đây. Thì rõ ràng chúng ta không được tự do thỏa thuận về tiền lương. Tại vì lương của viên chức nhà nước nó được trả theo cái gì các bạn? Ngạch bậc về số lương. Vâng, được chưa các bạn? Thì đó là cái quan hệ lao động đầu tiên về là quan hệ lao động của viên chức nhà nước. Những đặc điểm còn lại trong quan hệ này tôi mong các bạn sẽ về nghiên cứu lại trong cái giáo trình luật hành chính. Chúng ta chuyển sang cái loại quan hệ lao động thứ hai là cái quan hệ lao động theo hợp đồng dịch vụ. Đây là một cái quan hệ trong cái môn học luật dân sự chúng ta đã học rồi. Tôi xin mời các bạn xem lại cái định nghĩa về hợp đồng dịch vụ trong cái bộ luật dân sự năm 2015. Hợp đồng dịch vụ như trên màn hình các bạn đang thấy là sự thỏa thuận giữa các bên. Theo đó bên cung ứng dịch vụ sẽ thực hiện một công việc cho bên sử dụng dịch vụ và sẽ trả khoản tiền dịch vụ cho bên cung ứng dịch vụ đó. Đây là cái định nghĩa mới trong bộ luật dân sự 2015. Vậy tôi xin nhờ một bạn trong phòng chúng ta cho một cái ví dụ về cái loại hợp đồng này. Xin mời em. Dạ thưa thầy, là em xin lấy một ví dụ, đó là giả sử như là ông A thuê ông B thực hiện công việc đó là sửa điện thoại di động và có trả tiền công cho ông B. Hoặc là
trường hợp chúng ta thuê một người nào đó làm cái dịch vụ là sửa chữa điện trong nhà, đúng không? Cái điện gác vôi vân vân. Thì đó, xin cảm ơn em rất là nhiều. Thì chúng ta thấy có rất là nhiều cái ví dụ về cái hợp đồng dịch vụ trong cái Bộ luật dân sự năm 2005 trước đây, và bây giờ là Bộ luật dân sự năm 2015. Vậy thì chúng ta phải làm rõ một vài cái đặc điểm rất là quan trọng trong cái quan hệ này. Đó là cái đặc điểm về cái địa vị pháp lý giữa các bên trong quan hệ này nó như thế nào. Nó có giống như cái quan hệ lao động viên chức hay không? Tại vì viên chức chúng ta nói hồi nãy là gì? Nó hoàn toàn chịu sự quản lý điều hành từ bên phía đơn vị sử dụng lao động, tức là đơn vị hành chính sự nghiệp công lập. Vậy thì trong quan hệ lao động này, theo các bạn, người lao động được thuê mướn có phải chịu sự quản lý điều hành, có phải chấp hành kỷ luật lao động nội quy giống như là viên chức nhà nước hay không? Xin mời các bạn nha. Xin mời bạn Nam. Dạ thưa thầy, em xin trả lời câu hỏi của thầy, đó là theo em thì trong trường hợp này thì giữa người làm dịch vụ và khách hàng thì sẽ được tự do thỏa thuận và không phải chịu những kỷ luật như bên hợp đồng lao động. Rồi, xin cảm ơn em rất là nhiều. Thế thì ở đây chúng ta thấy câu trả lời của bạn thì chúng ta nên giải thích nó từ cái góc độ về mặt bản chất, về mặt kinh tế một tí. Thì bản chất của cái quan hệ này là một cái quan hệ dân sự. Và bản chất của các bên là giống như chúng ta dùng cái ngôn ngữ đời thường là quan hệ thuận mua vừa bán. Chúng ta thích với nhau, chúng ta thấy có nhu cầu với nhau thì chúng ta xác lập giao dịch và chúng ta hoàn toàn tự nguyện, bình đẳng để thực hiện cái giao dịch này. Cho nên trong cái quan hệ lao động này, bạn sẽ thấy có hai cái đặc điểm rất là quan trọng ở đây. Đặc điểm thứ nhất là các quyền và nghĩa vụ của nó được xác lập trên cơ sở cái hợp đồng dịch vụ. Và đây nói theo nghĩa rộng là một cái giao dịch dân sự. Cái đặc điểm thứ hai như bạn Nam lớp chúng ta vừa trình bày, đó là gì? Trong quan hệ này, hai bên hoàn toàn bình đẳng với nhau, tự do thỏa thuận. Cho nên, khác với viên chức nhà nước, người lao động của hợp đồng dịch vụ này, người ta sẽ không bị ràng buộc bởi cái gọi là nội quy hay là quy chế kỷ luật lao động. Cho nên chúng ta sẽ không thấy có các cái chế tài nào là xử lý kỷ luật lao động, đúng không? Chúng ta chỉ thấy xuất hiện các cái chế tài của luật dân sự là gì? Bồi thường thiệt hại, phạt vi phạm, các biện pháp đặt cặp, thế chấp, vân vân. Còn những cái đặc điểm còn lại thì các bạn có thể nhìn qua trên cái màn hình là phương pháp điều chỉnh. Và rõ ràng về luật điều chỉnh chắc là tôi không cần hỏi các bạn, tại vì luật điều chỉnh nó sẽ được điều chỉnh bởi cái Bộ luật dân sự năm 2015. Nhưng mà ở đây tôi mong các bạn giải đáp dùm cho lớp chúng ta một cái câu hỏi thế này. Thì chúng ta biết là gì? Viên chức nhà nước thì lương của người ta được trả theo ngạch bậc hệ số lương và được điều chỉnh bởi cái mức lương cơ sở. Lương của viên chức nhà nước thấp nhất phải bằng với cái mức lương cơ sở. Thế vậy thì trong cái quan hệ theo hợp đồng dịch vụ này thì các bên có bị ràng buộc về cái mức tiền công thù lao thấp nhất hay không? Nhà nước có bất kỳ một quy định nào hay không? Xin mời các bạn. Xin mời bạn Sương. Thưa thầy, là với câu hỏi của thầy thì so với viên chức thì người lao động làm việc theo hợp đồng lao động thì là cái hợp đồng dịch vụ. Hợp đồng dịch vụ là được tự do thỏa thuận về cái mức lương của mình. Đồng thời là nhà nước thì có quy định về cái mức lương gọi là mức lương cơ sở hay mức lương tối thiểu gì không bạn nhỉ? Nhà nước thì không có quy định về cái mức lương tối thiểu. Rồi, xin cảm ơn bạn rất là nhiều. Thế ở đây tôi xin giải thích thêm ở cái câu trả lời của bạn, cũng như tôi bổ sung thêm một vài ý thế này. Thì các bạn thấy về mặt thuật ngữ, ở đây chúng ta hạn chế hoặc là chúng ta không nên sử dụng cái thuật ngữ tiền lương ở đây. Thì trong cái quy định của Bộ luật dân sự thì chúng ta thấy người ta dùng thuật ngữ là gì? Tiền công hoặc thù lao. Còn cái tiền lương thì chúng ta dành cho những cái đối tượng là làm việc theo hợp đồng, ví dụ là hợp đồng làm việc hay là hợp đồng lao động. Đấy chưa? Đó là cái góp ý thứ nhất của tôi. Cái ý thứ hai ở đây chúng ta có thể nói thêm một cái điều là gì? Cái tiền công thù lao này nó trả dựa trên cái kết quả của cái sản phẩm. Đối với cái hợp đồng gì các bạn? Gia công thì đó là sản phẩm. Nó trả dựa vào cái kết quả của cái công việc đối với hợp đồng dịch vụ. Và rõ ràng cái mức độ hoàn thành công việc, mức độ hoàn thành sản phẩm của bạn tới đâu thì nó sẽ quyết định cái mức tiền công thù lao từ đó. Thậm chí bạn còn có thể bị gì? Các cái chế tài, phạt, vi phạm, mất tiền, đặt cọc, vân vân. Cái ý thứ ba chúng ta có thể thấy trong các cái giáo trình, trong các tài liệu trước đây, người ta có dùng một cái câu gọi là gì? Tiền công thù lao trong quan hệ này nó được trả cho sức lao động kết tinh vào trong sản phẩm hoặc dịch vụ.
các bạn có thể tiếp nhận quan điểm đó, các bạn có thể đọc thêm. Nhưng mà ở đây các bạn, khi mà chúng ta nhìn tiếp cận cái quan điểm đó thì chúng ta nên so sánh. Vậy chúng ta gọi là sức lao động kết tinh trong sản phẩm hay gọi là sức lao động chết, thì vậy thì sức lao động sống là cái gì? Vậy đối ngược lại với sức lao động kết tinh trong sản phẩm là một cái phạm trù nào? Thì đó là cái câu hỏi gợi ý của tôi. Khi chúng ta sử dụng cái câu này hoặc là cái ý này thì chúng ta phải làm sao cho nó tốt được cái ý đó ra, được chưa? Và cái phần cuối cùng tôi xin bổ sung, đó là ở đây trong quan hệ này, nhà nước người ta không đề ra một quy định nào về cái gọi là tiền công thù lao thấp nhất, giống như viên chức là mức lương cơ sở, giống như người làm công ăn lương là mức lương tối thiểu vùng. Tại vì như chúng ta đã nói, hai bên tự do thỏa thuận lấy. Và cuối cùng ở phần đặc điểm này tôi xin gợi ý các bạn về chúng ta đọc thêm cái giáo trình của luật dân sự, giáo trình của luật lao động. Chúng ta nghiên cứu thêm về quyền và nghĩa vụ của các bên. Đặc biệt tôi xin nhấn mạnh ở đây là các cái quyền về an toàn vệ sinh lao động. Tại sao trong quan hệ này mặc dù cũng bị thiệt hại về tính mạng sức khỏe nhưng người ta không được giải quyết theo cái cơ chế gọi là chế độ tai nạn lao động bệnh nghề nghiệp? Nó dùng cái cơ chế gì để giải quyết thiệt hại trong trường hợp này? Tương tự như vậy, tại sao trong quan hệ này nó không có sự xuất hiện của công đoàn giống như quan hệ của viên chức nhà nước? Thì chúng ta cũng bắt đầu câu chuyện từ cái bản chất về mặt kinh tế, địa vị pháp lý giữa các bên để chúng ta giải quyết toàn bộ cái câu hỏi lý thuyết. Ở đây, chúng ta kết thúc cái quan hệ lao động thứ hai, chúng ta chuyển sang một cái loại quan hệ lao động thứ ba trong nền kinh tế của nước ta. Đó là cái quan hệ lao động của những người làm việc theo hợp đồng lao động. Ở đây tôi có đưa ra một cái cụm từ nữa là cái người làm công ăn lương. Sở dĩ tôi đưa ra cụm từ này để giúp các bạn khi đọc tài liệu cũ trước đây hoặc một số tài liệu hiện hành bây giờ nhưng ở các cơ sở đào tạo khác, thì thay vì người ta nói quan hệ lao động của những người làm việc theo hợp đồng lao động thì người ta sẽ dùng cái thuật ngữ ở đây là quan hệ lao động của những người làm công ăn lương. Thì các bạn sẽ tiếp cận được nhiều cái nguồn tài liệu khác nhau. Thế thì trong quan hệ này về mặt chủ thể, một bên là cá nhân người lao động, một bên còn lại là cái tổ chức cá nhân sử dụng lao động. Và như các bạn thấy cái dòng chữ màu đỏ ở cái mũi tên đi ngang đó, đó là cái căn cứ pháp lý làm phát sinh quyền và nghĩa vụ giữa các bên. Tức là tôi muốn nói tới một cái ý là gì? Đặc điểm đầu tiên của cái quan hệ lao động này chính là quan hệ lao động này nó phát sinh dựa trên cái hợp đồng lao động. Nó khác với hợp đồng làm việc của viên chức nhà nước. Nó cũng khác hoàn toàn với hợp đồng dịch vụ của Bộ luật dân sự chúng ta. Cái đặc điểm thứ hai trong quan hệ này nó rất là quan trọng, mà các bạn thấy cái cơ sở pháp lý trong Bộ luật lao động 2012 của chúng ta ở điều 1 và điều 3 Bộ luật lao động nó cũng đề cập tới. Đó là người lao động chịu sự quản lý điều hành từ bên phía người sử dụng lao động. Ngược lại, khoảng 2 điều 3 nó nói người sử dụng lao động có quyền quản lý điều hành đối với người lao động. Ở đây có một cái thuật ngữ mà hồi nãy tôi đã giới thiệu đấy, về người làm công ăn lương. Mặc dù trong cái giáo trình trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh thì thuật ngữ này không sử dụng, nhưng mà tôi vẫn mong nhận được câu trả lời từ phía các bạn để các bạn trả lời và sau đó tôi góp ý. Khi các bạn đọc tài liệu của các cơ sở đào tạo khác thì chúng ta có cái nhìn cho nó đầy đủ, nó khái quát hơn. Xin mời bạn nào có thể cho lớp chúng ta biết người làm công ăn lương là người như thế nào không nhỉ? Rất là nhiều bạn biết câu trả lời này. Xin mời bạn Nam ngồi gần tôi nha. Thầy, em xin trả lời câu hỏi của thầy là người làm công ăn lương là người lao động thực hiện một cái công việc theo yêu cầu của một cá nhân tổ chức và được nhận lại một khoản tiền. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Đó là cái quan điểm của bạn về người làm công ăn lương. Và tôi biết là gì khi bạn trả lời câu hỏi của tôi, bạn chưa đọc lại các tài liệu cũ trước đây. Cho nên ở đây các bạn thấy cái câu trả lời của bạn thì chúng ta cần nên góp ý để bạn tiếp cận cho nó đầy đủ hơn. Ở đây cái thuật ngữ người làm công ăn lương các bạn thấy nó xuất hiện trong cái điều 35 của Hiến pháp năm 2013 của chúng ta. Đó là về mặt cơ sở pháp lý. Cái thứ hai, ở góc độ kinh tế thì người làm công ăn lương chúng ta đã tiếp cận trong cái môn kinh tế chính trị rồi. Người ta nói về mặt khía cạnh kinh tế chủ thể này, người lao động này là cái người bán sức lao động cho người sử dụng lao động. Thì người ta dùng chữ bán ở đây, người ta quan niệm rằng là gì? Sức lao động là một loại hàng hóa đặc biệt và nó gắn liền cái bối cảnh nền kinh tế thị trường. Đó là cái ý thứ nhất về khía cạnh kinh tế. Cái ý thứ hai về khía cạnh về mặt pháp lý. Chúng ta phải làm cho nó toát ra được cái sự khác biệt với viên chức nhà nước, cho nó khác biệt với những người làm công trong Bộ luật dân sự.
Thế ở khía cạnh pháp lý, người làm công ăn lương được hiểu là những người làm việc theo hợp đồng lao động và kèm theo đó chịu sự quản lý điều hành từ phía người sử dụng lao động. Sự quản lý điều hành ở đây tôi xin mở ngoặc là gì? Tức là chấp hành mệnh lệnh, kỷ luật và nội quy lao động từ bên phía người sử dụng lao động. Thì đấy là 3 cái loại quan hệ lao động rất là cơ bản trong nền kinh tế của Việt Nam chúng ta hiện nay. Trong giáo trình, trong tài liệu học tập của các bạn còn nhiều cái loại quan hệ lao động nữa. Thì cái phần đó tôi mong các bạn về nhà chúng ta tự nghiên cứu. Nếu có gì thắc mắc thì các bạn liên hệ với giáo viên hoặc các bạn trong lớp chúng ta sẽ cùng giải đáp. Như vậy ở đây chúng ta sơ kết lại cái phần trình bày của chúng ta vừa rồi. Vậy thì với rất là nhiều loại quan hệ lao động như chúng ta vừa nói hồi nãy đấy, thì luật lao động nó có điều chỉnh tất cả hay không? Câu trả lời của chúng ta ngày hôm nay là gì? Luật lao động không điều chỉnh tất cả mọi quan hệ lao động. Căn cứ vào điều 1, căn cứ vào điều 2, căn cứ vào điều 240 Bộ luật lao động năm 2012. Luật lao động nó điều chỉnh quan hệ lao động của những người làm việc theo hợp đồng lao động theo khoản 1, khoản 2 và khoản 6 của điều 3 Bộ luật lao động Việt Nam chúng ta. Còn những quan hệ lao động khác, cụ thể viên chức nhà nước sẽ do luật viên chức nhà nước, cán bộ công chức sẽ do luật cán bộ công chức, quan hệ lao động của những người làm công thì sẽ do Bộ luật dân sự điều chỉnh, vân vân. Của xã viên hợp tác xã sẽ do luật hợp tác xã điều chỉnh. Tuy nhiên cái ý thứ hai tôi xin lưu ý các bạn như thế này. Theo khoản 3 điều 240 Bộ luật lao động của chúng ta, lao động qua chế độ lao động của viên chức nhà nước sẽ do các quy định khác điều chỉnh, cụ thể là luật viên chức. Nhưng trong cái câu khoảng 3 điều 240 người ta nói nhưng tùy đối tượng mà được áp dụng một số quy định trong cái pháp luật này. Vậy tôi xin nói rõ cụ thể ví dụ như thế này. Giữa quan hệ giữa tôi với trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh là quan hệ của viên chức nhà nước. Ở khía cạnh đầu tiên, việc xác lập hợp đồng làm việc được thực hiện theo luật nào? Luật viên chức, đó là cái ý đầu tiên của khoản 3. Ý thứ hai, trong quá trình thực hiện hợp đồng làm việc này giữa tôi với trường Đại học Luật sẽ phát sinh các câu chuyện đóng bảo hiểm xã hội, đóng bảo hiểm thất nghiệp. Những câu chuyện đó sẽ do luật nào điều chỉnh? Luật lao động. Chúng ta vẫn phải áp dụng các quy định của luật lao động. Hay nói cách khác, ví dụ khác là gì? Về quyền công đoàn của tôi vẫn phải tuân thủ theo luật lao động. Rồi, đấy là cái phần sơ kết và chúng ta kết thúc cái tiết đầu tiên của cái chương 1. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều.